Vâng, thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập 22 Sấm Trạng Tình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Đây là tập cuối các bạn. Mình được người bạn biếu cái quyển này và cái bản sao lưu này 1970 các bạn. Quá lâu và để nó cũng hơi bị ấm nước mưa. Vâng, bị ấm nước mưa nên cái chữ ở trên nó bị nhòe xuống ở dưới trang dưới, nên review nó rất khó. Mình cũng cố gắng đọc đi đọc lại rất nhiều lần nhưng mà cũng có phần hơi bị thiếu sót các bạn, thì rất mong các bạn hãy dung thứ lỗi. Vâng, và mình đã mới sưu tầm được 2 quyển gọi là Long Hoa Tận Thế. Vâng, đây là quyển thứ 22 quyển đó các bạn. Hội Long Hoa và Ngày Tận Thế thì đây là quyển 2. Và tất cả những cái dữ liệu này, Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng bên Phật giáo, Phật Thầy Tây An, Cơ Đốc giáo, Phật giáo Hòa Hảo và các bác học và các bậc dị nhân. Vâng, các bạn có hỏi là tại sao không đăng ký kênh mình được, thì các bạn hãy vào kênh YouTube và hãy gõ Thanh Long Vlog và nhấn 3 lần chuông, gọi là rung chuông, thì mình đăng sẽ nhận được những cái video mới của mình. Vâng, Thanh Long xin tiếp tập 22 Cao Đài Giáo. Những lý do về tận thế. Về lý do gì mà có cuộc tận thế, có cuộc biến thiên làm cho đời tận diệt? Quyển Đại Thừa Chân Giáo cho biết nhiều lý do mà chúng tôi xin lược trình dưới đây. 1. Đời sống vật chất hỗn loạn. Thứ nhất là vì loài người có công xu hướng theo đường vật chất, cứ mãi đeo mang lấy thói thấp thường, chuộng cái hư danh dảo trá, toan lòng ghen tị đến lẫn nhau và phân màu da, nước tóc, chỗ ở, miếng ăn, chứ không đem bổn phận làm người, đối nhân. Quần xã hội càng ngày càng xa con đường thiên lý, bỏ hết sự tự nhiên, thanh tịnh, vô vi và mang đắm xây về thực tế. Điểm linh hồn phải chịu dưới quyền hành của nhân dục, khiến sai làm càng ngày càng tăm tối mịt mù, và mong chi thoát khỏi trầm luân nơi biển khổ được. Vì quá chạy theo dục mà lòng người trở nên hung ác. Và có thơ rằng càng ngày chí thiện càng xa, nhân tình đạm bạc lòng tà giấy lan. Đời này hung bạo ngổ ngang, lòng người bất chánh, dạ càng bất nhân. Nên chi quỷ giận thần hờn, trời ghen đất ghét, chịu cơn thảm sầu. Họ tràn giấy khắp năm châu, thiên tai địa ách khó hầu thoát thân. Sanh kia một đấng cầm cân, thưởng răng cho kẻ hữu phần vô duyên. Thấy đời thêm luống não phiền, vô hình Phật thánh thần tiên thở dài. Mà một khi lòng người trở nên hung ác rồi thì sự giết hại lẫn nhau càng ngày càng thêm chót ngất. Ôi, đời đã đến thế thì đời chỉ là một trường tranh đấu khốc liệt, một cuộc tàn sát ghê gớm. Nạn khi dẫy đầy, đao binh chất ngất, đạo tặc lung tung, cho đến nỗi người chung một bọc, cùng chung một nồi mà cũng tương tàn tương sát lẫn nhau, cho vừa lòng dục. Thì còn chi phong tục kỷ cương tình nghĩa. Đời đã đến thế thì dầu ai tứ cả tài cao, bậc nào cũng đành thúc thủ vô sách, chớ có thể thế gì khiến nỗi nhân tâm dường ấy là đời sắp
tàn vong tiêu diệt đó. Lý do cõi đời sắp tàn tạ của kiếp người Cao Đài giáo, chúng ta thấy không khai lý do về tận thế của Cơ Đốc giáo. 2. Đời sống tinh thần suy đồi. Ngoài lý do vật chất và lý do về tinh thần cũng là một lý do làm cho con người tiến đến cơ tận diệt. Quá sùng phụng vật chất, chỉ biết có vật chất nên con người càng mất dần tinh thần đạo đức. Các nền đạo giáo cũng vì đó mà thuyết chân truyền xa vào lối mê lầm hư hại. Không kể những đạo giáo khác, chỉ nhìn vào đạo giáo của Đông phương, các cơ suy đồi của Tam giáo, Nho Thích đạo đã thấy rõ rệt lắm rồi. 1. Đạo Thích. Đạo Thiền bày ra dị đoan từ đời thần tú làm mê hoặc chúng sanh. Vậy cũng phổ độ, cũng giật dành và chỉ đem con đường vào đường u mê lầm lạc. Kinh sấm truyền mà không khảo cứu kiếm tìm chân lý, chẩn định trí toa thuyền, không gom phần nhập định. Phần 2. Còn Nho giáo sau đời Mạnh Tử càng ngày càng lạc lầm đường thiện chân lý, cần chỗ thâm nhiệm không rõ, chỉ học đăng khoa tài hay giỏi, dục lợi cầu danh tổn nhân, ích kỷ chớ không chịu học để sửa mình, tìm hiểu cho tột cùng cái lý cao siêu hiền bí, cái cơ nguồn cội lòi muôn loài. Phần 3. Còn đạo giáo là huyền bí, thậm chí ưu huyền bí, chỉ có người bậc thượng trí mới thấu đáo chỗ căn nguyên, còn bậc thường nhân hạ trí rất khó thông cơ mầu nhiệm. Bởi vậy mới hiểu lầm, tưởng sai mà bày ra phép tắc phù chú, làm cho mê hoặc thối đời, thêm hư phong tục, khiến người nhiễm lấy dị đoan. Nào là hô phong hoán võ, tróc quỷ trừ ma, bày binh bố trận, mới biến ra tả đạo bàn môn, thật là rất hại. Cái nền tảng vật chất đã hỗn loạn như thế, nền tinh thần đạo đức đã suy đồi như thế, luật tự nhiên của vũ trụ đã sai lệch, thì đó là nhân tố đưa đến con người biến chuyển đúng với luật tuần hoàn, hết suy tới thịnh. Phần 3. Lý tam nguyên. Các con khá biết đạo có 3 ngương, 3 ngương ấy là số cuối cùng của trời đất. Trước hết mở đầu là thượng ngương. Thượng ngương đây chính là ngương tạo hóa, là ngương đã gầy dựng cả bàn càn khôn võ trụ. Vậy khi nói đến tạo thiên lập địa, nhân loại sinh ra tính chất con người rất nổi hồn ngạt. Còn trong thuần phát thiện lương, nên chi cứ thuận tùng thiên lý mà hòa hiệp dưới trên, tương thân tương ái. Thời kỳ ấy, người đời đồng hấp thụ khí tự nhiên, nên hằng cộng hưởng thanh nhàn khái lạc mà vui say mùi đạo tháng ngày. Bởi đó đời thượng ngương mới có danh là đời thượng đức, mà thượng ngương ấy cũng kêu là ngương thất đức nữa. Kế đó bước qua trong nguyên trung nguyên, thì nhân tâm bất nhất, tập quán theo thói đời, thâm nhiễm những nết xấu, mới làm cho mất điểm thiện lương.
bèn cậy ở sức mình mà hiếp bức lấy nhau, chém giết lẫn nhau, tương sát tương tàn, mạnh còn yếu mất, thì mới sinh ra bất bao trường huyết chiến, không còn kể đồng loại đồng chủng, đã lợt tình đồng nghĩa đồng bào. Bởi đó đời Trung Cổ mới có danh là thượng lực, mà Trung Nguyên ấy cũng là ngương tranh đấu nữa. Tiếp đến Hạ Ngương, sự tranh đấu ngày càng ráo riết dữ tợn ghê gớm, thì nhân loại chê sức mạnh mà dùng não cân, nên mới bày ra trước mưu tà kế sâu bẫy độc, thiết là khốc liệt phi thường. Song đó cũng là tự nhiên, càng tranh đấu mới càng tấn hóa, hoặc càng tranh đấu lại làm càng ác liệt lắm, nên tranh đấu thét đến ngày thời kỳ tiêu diệt. Bởi đó đời hiện tại là đời mạt kiếp, còn Hạ Ngương này là ngương điêu tàn. Nhưng hở loạn là tới trị, vọng tất phụ hương, nên ngương tiêu diệt tất sẽ tới bước đến ngương bảo tồn và ngương đạo đức phục hưng, để sắp lập lại đời thượng cổ. Thế nên cũng gọi là ngương, tức là ngương tái tạo. Vậy nhân loại bước qua thời kỳ này là thời kỳ quý nhất thống đại luân hồi và thiên địa đó, mà ngày nay đã đúng số nhất định của tạo đoan, đã tới ngương cuối cùng của thiên địa, và tính ra thì đã có 12.9.600 năm, nên đã tới thời kỳ tạo thiên lập địa một lần nữa. Cái lý về tam ngương, ngương này cũng đồng một lý với Phật về sự phân chia bao thời kỳ của Phật là thời kỳ chánh pháp, thời kỳ tượng pháp và thời kỳ mạt pháp. Như ta đã thấy, ở một thời kỳ chánh pháp là thời kỳ Phật ra đời, sổ hóa chúng sanh. Chánh pháp rất thạnh, cho nên người sanh ở đời này mỗi tu mỗi đắc. Qua thời kỳ tượng pháp là thời kỳ dần chánh pháp, cho nên việc tu hành buông lơi. Kẻ tu thì nhiều mà người đắc quả thì ít. Kịp đến thời kỳ mạt pháp lại còn xa chánh pháp không biết bao nhiêu, cho nên việc tu hành rất bế tắc. Con người sanh ra trong thời kỳ này háo danh, háo lợi, dù cũng ở trong một tôn giáo, cũng chia phe, kết đảng tranh đấu nhau. Chính vì đó mà con người bước đến chỗ đốn mạt, song luật tuần hoàn của vũ trụ vẫn không bao giờ dứt. Một khi đến chỗ cuối cùng thì chuyển qua một giai đoạn mới để trở về thời kỳ chánh pháp, rồi tượng pháp, và đi đến kết cục là mạt pháp. Chính Phật Di Lặc sắp ra đời để trùng hưng chánh pháp hay thượng ngương vậy. Cái lý do của đạo Cao Đài giáo không xa cái lý do của Phật giáo. Nhưng còn cái lý do về tam ngương, Đức Cao Đài Tiên Ông còn giải thích cái cơ mầu nhiệm và luật tiến hóa tạo hóa quả địa cầu, mà Ngài gọi là quả địa cầu 68. Và chính đó là lý do thứ tư về đời tận diệt. Thứ tư, luật tiến hóa của địa cầu. Đây là luật quả địa cầu 68 của các con, nó gần đến tiêu diệt. Thầy không nỡ đỡ các con
chung chịu vùi lấp trong cuộc tang thương, nên phải giáng trần độ đời, thả linh thôn mà đưa về bồng lai tiên cảnh. Cái quả địa cầu của các con đang ở gần đúng thời kỳ tan rã, ấy là thiên cơ kỳ định trước ngày giờ, mà cũng vui cho các đẳng chúng sanh được trỗi bước lên một nấc thang cao vời. Hễ thế giới này tiêu diệt thì linh hồn nhân loại tấn hóa sang quả địa cầu 67 là nơi tiền định của đạo màu. Thầy nói đến đây lần chót mà đem các con sang qua thế giới nhẹ nhàng. Còn những đứa mê muội ngổ ngang tội tình thì sẽ bị tiêu tan ra hóa tro bụi. Các con phải có ngày tận diệt. Đứa nào thuận thiên cơ biết đạo đức thiện từ thì Phật tiên chật rước. Còn đứa nào cả ác độc trượt trần, khó mà an thân ngày chót. Vậy thì ngày nay thế giới đã đúng luật tuần hoàn. Thầy đến định sẽ đem các con vào một thế giới khác, mà cho các con nghĩ hầu tầng cơ siêu xuất đến cảnh thần tiên. Các con chẳng nên khinh lời ấy là dị đoan, một ngày kia sẽ đến. Xem qua 4 lý do về kể thì cơ tận diệt đã rõ quá rồi. Các đấng Phật tiên thần thánh giáng bút đều chẳng biết bao nhiêu lần nhắc nhở mà báo trước ngày tận thế sắp đến. Cái định luật này dĩ nhiên của cơ tạo hóa, không có đấng thiêng liêng nào làm ra hay cưỡng lại được. Chính đấng Cao Đài Bồ Tát đứng trước định luật ấy cũng không biết làm gì đến phải than, và có thơ rằng kỳ này nhân vật đổi thay, nên chi thầy mới ra tay độ hồn. Thầy là Chúa cả càn khôn, nhưng không thể sửa phép công thiên điều. Thấy con phạm tội rất nhiều, thương con xuống thế dắt dìu các con. Cầm cân tạo hóa công minh, lành thưởng phước ban giữ phạt thành. Một mảy không ly, đời tưởng dễ nạn tai giường ấy cũng chưa tin. Vâng, thưa các bạn, thưa quý vị cơ quan nhà nước, sư thầy cùng các bậc trí thức, cùng toàn thể anh chị em cùng các bạn, tôi xin ghi đọc lại những dữ liệu cụ trạng trình 100%, không thêm bớt. Nhưng vì quyển sao lưu này quá cũ lại ẩm nước nên lem chữ, nên có từ không hoàn chỉnh. Kính mong tất cả chiêm nghiệm và rộng lòng dung thứ lỗi. Thanh Long cũng đã sưu tầm được 2 quyển Tận Thế và Hội Long Hoa, cũng sao lưu năm 1970, tổng hợp tư tưởng các đạo giáo Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các nhà bác học, các bậc dị nhân. Vâng, diễn đọc YouTuber Thanh Long Vlog. Mong các bạn vô kênh đăng ký Thanh Long Vlog để đăng ký và nhấn chuông 3 lần để xem tiếp tập tổng hợp những tư tưởng Tận Thế và Hội Long Hoa. Vâng, thì cuối cùng Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Đắk Lắk ngày 27 tháng 9 năm 2021. Thanh Long xin thân chào và xin cảm ơn.